Okay, first I'd like you to follow your breath. Đầu tiên tôi muốn các Focus bạn on the hãy exhale first and then on the theo dõi inhale. hơi thở của mình. Đầu tiên We'll hãy take tập about trung 30 vào breaths. hơi thở ra trước. Và sau đó thì Just hơi thở đi relax. vào. Relax your face, very Chúng ta important. sẽ tiến hành 30 hơi thở. Especially your Cần mouth thư and your giãn. eyelids. Hãy thư giãn khuôn mặt của bạn, Tighten your khóe mắt của bạn abdomen slightly, và hơi especially the siết bụng lower của part, mình lại. but not too Đặc tight. biệt là phần bụng dưới, nhưng mà đừng có siết quá chặt. Keep your hands soft. Hãy giữ cho tay của mình And push back your shoulders. thả lỏng. Và đẩy hai vai về sau một chút. Stay very aware of the exhales. Hãy ý thức về hơi thở ra của bạn. Now on the exhale, I'd like you to exhale from your right nostril. So that's the beginning of the breath. At the start of your breath, you exhale from the right nostril. Bây giờ trong hơi thở And ra then của the bạn, air circles tôi around muốn and các comes bạn into thở your ra left từ nostril. lỗ mũi bên phải. So I'd like you to take Đó 30 chính là breaths, sự bắt đầu của hơi thở. Nên là hãy bắt đầu cái hơi thở ra exhaling của from bạn your right nostril bằng and lỗ mũi inhaling bên from your phải. left nostril. 30 breaths. Và nếu như mà If bạn one of your nostrils is blocked, muốn tiến hành 30 just hơi thở imagine that the thì breath hãy is going that thở way. ra từ mũi If bên both of phải your nostrils are blocked, và hít you vào can breathe through your mouth. But just bằng imagine lỗ that the mũi bên breath is trái. exhaling from your right nostril Và nếu and coming into your như left lỗ nostril. mũi của bạn bị nghẹt
thì bạn có thể hít thở thông qua miệng của bạn. Chỉ cần hình dung là hơi thở Very đi ra long từ exhales lỗ mũi bên phải và đi vào until the thông qua lower lỗ mũi bên abdomen trái. tightens on the Hãy thực exhale. hiện So một you might hơi have thở to ra thật sâu và almost dài exhale từ phần twice, bụng dưới. push out a second, more conscious exhale from the right nostril. Bạn có thể thực hiện gần như là 2 lần thở ra và hãy đặt cái sự ý thức của mình trên cái hơi thở ra đi ra Personally, khỏi I lỗ like mũi to bên keep phải. my gaze of my eyes, even though my Và eyes are bản thân closed. tôi thì tôi muốn giữ I cái like ánh to mắt keep của the tôi, gaze cho dù là ánh mắt của up at tôi the horizon, đang nhắm, so my eyes are looking slightly thì over the tôi horizon, muốn hướng cái ánh mắt của mình về phía chân trời, even though my eyelids are closed. And then ngay that cả keeps khi mà your mắt của tôi đang nhắm. head from nodding down when you're watching your breath. Và cái điều đó thì nó sẽ ngăn cái đầu của mình, nó sẽ gục xuống khi mà mình quan sát cái hơi thở của mình. Now I'd like you to think of one interaction you had yesterday or this morning with another Giờ person. tôi muốn các bạn nghĩ về một sự tương tác When did của you các bạn meet vào ngày hôm someone? qua When did you hay talk ngày to hôm someone nay yesterday? với một Or người nào đó. if you didn't meet anyone yesterday, then the day Khi mà before. bạn đã gặp ai đó hay bạn One đã nói chuyện với interaction ai you đó vào ngày hôm with qua another hay person. ngày hôm nay,
một cái, nếu mà bạn không gặp hay không nói chuyện với ai thì hãy nghĩ đến một cái tương tác mà bạn đã có với một người nào đó. Then I'd like you to recall, why did you meet them? What were you meeting them for? Why did you meet the other person? What were you hoping to achieve? Maybe it was just a few minutes talk, or catch up with them, or Bây giờ tôi why muốn did các you bạn gợi nhớ lại interact tại with sao another bạn person? lại gặp họ. Cái lý By the do way, bạn it gặp could be họ là gì? online also, or Bạn on your hy phone. vọng nhận được cái điều gì từ cuộc gặp đó? Có thể đó chỉ là một cái cuộc nói chuyện vài phút, hay là tình cờ gặp được. Và nhân tiện thì đó có thể là việc gặp gỡ online. Hãy gợi nhớ cái điều đó. And then I'd like you to think about, why did they meet with you? What were they trying to get out of interacting with you when they spoke to you? Và rồi tôi muốn bạn nghĩ There về must be some need việc đó là or tại sao họ lại gặp something bạn. they want Họ out sẽ of nhận talking được cái to điều me. gì từ cái việc tương tác What was với it bạn that they wanted? khi mà họ nói chuyện với What bạn. was their hope for that Họ phải có interaction? một cái nhu cầu nào đó hay là một cái mong muốn nào đó từ cái việc nói chuyện với mình. Thì cái điều mà họ muốn đó là gì? Cái hy vọng của họ cho cái sự tương tác đó là gì? And lastly, how did they see you? If you put yourself in their body Và cuối cùng and họ remember nhìn that thấy bạn như thế interaction you nào had, khi mà bạn đặt bạn how do you vào think cơ thể you của looked họ. to them? Và hãy I don't mean your nhớ rằng appearance cái sự necessarily. tương I tác mean đó, the way you were acting,
cái cách mà and bạn the way you were hành speaking, xử, cái cách mà bạn nói, the feeling they got about how you cái are cảm thinking about them. cái cảm giác mà họ có được If về cái you việc mà go bạn from the suy nghĩ mountain về of họ. your body Nếu mà bạn đi từ cái ngọn núi từ cơ and thể của cross bạn over to the mountain of their và body băng qua cái ngọn núi của and cơ look thể của back họ at your mountain, và rồi nhìn lại cái ngọn how núi do của you bạn look to them? thì bạn nhìn thấy họ như thế how nào? kind were you? How thoughtful were you in the interaction? How did you feel to them? Bạn đã tử tế như thế nào, hay là bạn đã suy nghĩ một cách chín chắn như thế nào thông qua cái tương tác đó của bạn? Bạn cảm nhận như thế nào về họ? Khi mà bạn giả sử như là bạn đang nhìn vào mình từ đôi mắt của họ vào ngày hôm qua. And then please come back to your breath. Và bây Again, giờ hãy quay exhales trở from lại the right với nostril hơi thở của bạn. and inhales through the left Thở nostril, ra bằng even if it's lỗ only mũi phải imaginary. và hít vào bằng lỗ mũi trái, cho dù là Keep bạn your đang tưởng gaze on tượng. the horizon, even though your eyes are closed. Và hãy giữ ánh mắt của mình về phía đường chân trời, cho dù mắt của mình vẫn còn đang nhắm. Then please open your eyes. Tốt lắm, và bây giờ các bạn có Take thể a mở mắt stretch. ra và các bạn có thể giữ Drink người something, và uống một cái gì đó. especially if you're at Diamond Mountain. Đặc biệt là khi mà các bạn đang ở núi Kim Cương. Keep drinking, okay? Các bạn hãy uống nước được không nào? You guys were supposed to meditate yesterday about Các bạn people cho là thiền who định are về your cái việc bosses and về cái people người who mà are your làm sếp của colleagues bạn, cái người and đồng people nghiệp của who bạn
or là your cái người mà là employees or report to nhân viên you. của bạn là cũng phải báo cáo với Anybody bạn. like to share how it felt or any Có ai muốn observations? chia sẻ cái bài thiền đó nó như thế nào, trải nghiệm của bạn như thế nào hay không? What emotion did Và you feel đặc in the biệt three là cases? về cái cụ thể, cái cảm Was xúc there cụ a- thể mà bạn cảm giác được trong Was ba there cái a trường hợp pattern đó. where you tend to feel the same emotion for your boss? Có một cái And then mô thức nào you tend to khi feel mà the same bạn cảm nhận typical về emotion cái for cảm xúc somebody của who bạn was- đối với cái người sếp, người đồng nghiệp hay là một cái người mà làm việc cho bạn? Yeah. Okay. I loved this one. This is amazing. Tôi thích cái này thật là đáng kinh ngạc. Just because I felt like the Bởi vì tôi applications to this cảm particular nhận như là practice, cái này là cái ứng like dụng not just personally but professionally, just are so mà remarkable. And I thought about người this all làm việc night. How chuyên nghiệp like when we're a team, và để we're attempting rất to là have like đáng a ghi nhớ common goal. And so oftentimes in khi mà like chúng leadership, for tôi example, là trying to get your một team on nhóm board. And so và for với me to những put cái nỗ myself lực để mà có in cùng một like my cái mục tiêu colleagues' chung, shoes. và thường thì cái Sorry. sự My lãnh đạo colleagues' shoes. It allowed me to và, sort of và cái việc mà coi như là đứng vào look cái đôi at, giày like, for của example, đồng nghiệp của tôi thì my cái điều này colleagues are nó beginning làm to cho change, tôi and so cảm nhận ví dụ how như can I là help them, I guess, like, when they were looking at, I guess, me, khi mà họ nhìn vào tôi, I'm, and it's hard to explain, I guess, but I'm Làm in sao my tôi giải thích colleagues' nhỉ? shoes looking at me. khi mà tôi đứng vào And trong cái thân so thể của người đồng nghiệp it của made tôi me và nhìn vào shift tôi, nó làm cái điều how I đó could làm cho help them, I tôi guess, and chuyển it đổi put me về cái việc đó into là a tôi có thể giúp họ như thế more nào, of a state of service, like mentally, và nó like how can đặt I tôi vào take một away cái something trạng off thái of their plate mà muốn phục in vụ order nhiều to hơn sort of have the về bigger cái picture of tinh being thần. successful. And so in each Để mà case, có I thể found myself kind of looking at like, và kiểu mà as a person, tôi how can I nhìn thấy bản look thân at tôi me? một So một confusing. cái người Um, khi mà tôi ở trong cái người like đó for và nhìn example, vào tôi, like when I did the boss last night, như khi mà tôi the difference or đặt the cái vị trí flavor của người sếp between the hôm colleague qua, and the boss were slightly different. In the colleague's sense, và I was, nó có một chút how can khác I biệt take a little giữa bit cái off người of their sếp plate? và cái And người then đồng nghiệp. in the boss's sense, the feeling was more like, Với người sếp how thì can I cái help? cảm giác như Similar, là how can I act nó a cũng little tương bit tự, đó làm sao để mà tôi thật sự better in order, I don't know, it was almost like just relax a little bit. Like I found myself trying to sort of like, how do I, thư giãn hơn một chút. not trying so hard with the boss, I guess was the tôi harder đã one, cố gắng rất because là nhiều đối với lại là I cái found người sếp myself của trying to mình. like relax a little bit Cái in order đó to là cái serve khó them. hơn, kiểu như là Really tôi is what it tìm came thấy down ở to. bản thân tôi trong And cái then mong in muốn là phục vụ the họ. lower one, for example, Và cuối cùng là đối với cái người thấp hơn, how can I sort of help them? How can I see the world from their point of view and maybe make cái them cách mà relax a tôi little nhìn bit? thấy cái thế giới của họ từ cái It góc was really nhìn của beautiful. họ, I just enjoyed thì it cái a điều lot. đó So, sẽ làm cho họ cảm thấy thư giãn hơn một chút xíu, nên là cái điều đó đối với By tôi the nó way, thật là đẹp. when you're translating Shantideva, Và nhân this tiện khi mà section, bạn dịch it's extremely difficult. Santideva And thì cái phần này what I ended nó up doing was cực kỳ khó, me as the và boss, nó đã được kết me thúc as me, bởi me as the employee. rồi trong cái việc So you have to đó use là as tôi trong cái vai trò của người to make sếp, clear which me you're talking about. tôi It trong cái gets vai trò là confusing. tôi, và So tôi trong cái vai in the trò là nhân translation, viên, để mà có by the way, I thể think làm Shantideva rõ does cái it on điều purpose, mà because it gets very bạn đang confusing nói. who's me. Cái điều đó nó rất là bối So rối it's helpful trong cái in việc your own phiên mind dịch. to say Và tôi me nghĩ là as the boss looking ngài at me Thực as Thiên me. Santideva thì có cái You mục know, đích để how mà does làm that cho chúng feel? ta rất là bối rối như vậy. So that's something you might want to try when you're meditating on it, or when Rồi you're đó là describing it cái to your điều friends. mà coi như là tôi muốn Okay. các bạn thử Amy. khi mà các bạn thiền định. I have done Talk this. loud. I have done this meditation. Every time you breathe, pause. Mỗi lần mà I bạn have done hít this thở thì hãy tạm meditation dừng. like 4 years ago, Tôi đã so thực I hiện had cái some bài thiền này experience khoảng with it. 4 năm trước, vì vậy tôi đã có And một the số cái first trải thing nghiệm với I've nó. realized Và is cái điều đầu that a tiên mà tôi lot nhận has ra changed đó since the là first time that I've done these meditations. nó có rất là nhiều cái And sự now, thay đổi từ cái lần đầu tiên tôi thực hiện cái bài one of thiền này my và hiện tại. conclusions in the past Và một trong was những cái that kết luận của tôi trong cái quá khứ envy đó feels là like hatred when cái you are việc on the other side. ghen tị nó cảm giác giống như là ghét bỏ khi this mà bạn meditation, đứng ở cái phía bên yesterday, kia. Và cái bài thiền này khi it mà tôi thực was hiện ngày hôm qua, for me it was about thì đối với jealousy at tôi the same thì level with the colleagues. về cái việc And when I ghen tị exchanged đối với myself cái with the người other đồng nghiệp của person, mình,
I felt Và khi like mà I'm tôi surrounded chuyển by thieves. mình sang cái vị trí của người kia thôi, thì Jealousy tôi is cảm being nhận felt là like coi như you are là mình bị surrounded bao by quanh bởi thieves. những cái người trộm cắp. Vì vậy By nên là cái thieves việc that ghen want to grab tị what thì you nó have. giống như là cái việc okay. bị bao Yeah. quanh bởi coi như là những kẻ trộm. Rất là So tốt. the emotion was jealousy. Vì vậy cái this is cảm my- xúc I'm của bạn interested đó in là the ghen tị, emotion. đúng không nào? Yeah. Anybody else? Còn bạn nào nữa không nào? Don't be shy. Tôi rất là hứng thú với cái cảm xúc của mình. Đừng có xấu hổ nào. Cat. This is a fantastic meditation. Đây là một cái bài You know, thiền as we're tuyệt learning vời. Bạn biết to đó, love everyone khi mà equally. chúng ta học cái cách để mà yêu thương Gosh, mọi what người a một cách bình đẳng, Wonderful perspective. và từ To một be cái góc looking nhìn at myself tuyệt diệu, through khi their mà heart chúng ta nhìn chính chúng ta checking in thông with qua how cái they're trái tim của feeling, họ và kiểm tra cái standing in cảm front of giác me, của họ như thế nào with khi me. mà họ đứng trước mình trong cái việc mà So hoán it đổi thân với mình. opens my eyes. Vì vậy khi mà nó làm cho mình mở And mắt ra, I felt và tôi cảm nhận rằng I want tôi đã to cảm nhận rằng tôi muốn stay in that state all day. ở trong cái trạng thái Just đó so I cả can ngày, help them feel safe để mà mình có thể giúp in my cho họ presence cảm nhận được cái sự an and toàn supported về cái sự hiện diện của and mình, và filling cái sự their hỗ trợ needs và đáp ứng you know, cái based nhu cầu on what I'm looking at right now as dựa I vào look cái at điều me. mà mình đang nhìn thấy vào And ngay cái lúc này khi mà mình nhìn I vào don't know, I chính think mình. it's a very profound meditation and thank you Và for tôi không biết sharing nữa, this nhưng mà with tôi me. nghĩ đây là một cái bài thiền rất là sâu sắc. Cảm ơn bạn vì đã chia sẻ. Cảm ơn. And then after you, Can you hear me okay? a little louder. Okay. Bạn có Thank thể you, nghe. Bishop Michael, for giving us Cảm this ơn thầy meditation. Michael I đã also have done it dành cho before. chúng ta cái bài thiền này, và tôi cũng đã thực This time hành I was cái bài thiền này. focusing on a colleague. Và cái lần này thì tôi tập Jealousy. trung vào cái người đồng nghiệp của This mình, và colleague has cũng là shared cái with việc me ganh that tị. she's felt Cái người đồng nghiệp jealous của tôi đã before chia sẻ of với me. tôi là cô ấy cảm thấy And I ghen tị hadn't thought too much about that. về tôi, và When tôi I đã put không có nghĩ myself về cái in điều đó her nhiều. shoes Nhưng mà khi mà me tôi đặt as my mình vào trong colleague cái vị trí của cô ấy and looked back at me as và me, nhìn ngược lại vào tôi, I saw an thì tôi thấy arrogant person, một cái sự and kiêu it ngạo, was một con pretty người kiêu ngạo, uncomfortable. và cảm thấy So là I get khá the là chance to look không at thoải mái. jealousy and pride Vì vậy together, tôi đã which có một is cái cơ hội up để for me. nhìn So vào thank cái you. sự nice. ghen tị và Right. cái sự kiêu hãnh mà nó hiện diện nơi tôi. Thank you for these wonderful teachings. I Cảm ơn bạn. Cảm ơn thầy. question. Đây là một cái phần giảng dạy tuyệt vời. That I was doing my Em boss, thật and I'm in a very thật strange không may đó là situation at em the có một moment cái câu in hỏi my khi mà job where cái- everybody thinks my boss is unqualified trong for his một cái position. trường and it hợp looks like đó là khi they mà mọi might người thì let him nhìn go thấy soon. It's to người that sếp extent. thì coi như là I'm không the có only công bằng. person who treats him well, and he believes that I think he's qualified. And so và khi mà coi when như I là put myself tôi in đặt his cái shoes, bản thân mình looking vào cái back vị at trí của me, người it sếp was của almost mình, just like, and thì you, coi như là Buddhist, tôi like, you also think I'm nhìn unqualified. thấy là But coi then như when là I put myself người in my sếp của tôi shoes cảm nhận again, rằng then là I'm like, then how am I ông ấy đang supposed rất to, là am I công bằng. supposed to change what I think of? Like, I'm nice to him, but I kind of also don't think, so should I think he's qualified when I kind of don't think he's qualified? Vậy thì coi như But là you're not talking about me, right? vậy thì tôi nên nghĩ là ông ấy công bằng hay là kiểu I'll give như a vậy. short answer. You know, I spent Tôi sẽ cho 19 bạn một years cái in a câu trả lời corporation ngắn. in Manhattan, and Và tôi đã large dành 19 company, năm trong cái and, tập đoàn ở I know Manhattan, the một cái công politics. ty lớn, and I và know tôi the biết về chính trị, interactions. And và tôi biết về cái sự I think tương tác. what happened with me was Và cái điều mà xảy ra với I tôi started đó to là realize tôi bắt đầu nhận ra rằng I started to think about what they call a group delusion. tôi bắt đầu group nghĩ về cái thứ mà chúng hallucination. ta gọi là cái So cái there's this ảo, feeling cái when ảo you're in a group giác của một cái nhóm. that if everyone agrees with you, Nếu như mà mọi that người the coi như boss đều is đồng ý với incompetent, bạn rằng coi như là then the cái boss người is sếp incompetent.
là như là And if, không you không know what cạnh I tranh mean? thì So có nghĩa là if cái you người can chết just đó get không có cạnh tranh. someone else to Ví dụ agree là with you nếu như mà bạn that someone is a rằng ai problem, đó mà đồng then ý they're với really a bạn problem. You rằng know, coi so như the là more cái đó là people một cái who vấn vote đề for thì you, cái điều đó in nó your sẽ tạo ra opinion, một cái vấn đề thật sự. then the more true it is that your opinion is true. But Và then if cái điều you're, đó nó sẽ khiến cho cái quan điểm Buddhist của bạn logician, nó là đúng. I mean, technically everyone can be wrong. Nhưng mà, And, nhưng mà một just because more kỹ thuật people thì tất support cả a mọi người có viewpoint thể in là a sai. group Vì vậy doesn't nên mean là it's correct. bởi vì không So có I phải think là you bởi have vì to coi be, như là there's bạn a được tendency ủng hộ bởi cái to góc nhìn try của to nhiều walk người around the trong một cái company nhóm thì cái điều đó nó and là get đúng. support for your opinion of somebody. Vì And vậy if có you một can cái get khuynh 2 or hướng 3 đó là friends to say, yeah, làm sao that để person's really an đi asshole, vòng quanh công ty you know, và and then you feel like, có yeah, được cái sự ủng hộ từ then cái quan điểm I'm từ mọi right, người. you know, and Nếu they're như mà wrong. So I 2 trên think 3 that's người one nói tendency. là đúng But thì I cái think điều your đó có question nghĩa is là đúng. different. Nhưng tôi nghĩ If I cái put câu myself in your cái shoes, câu hỏi của bạn thì nó khác. Nếu mà what tôi you're đặt really asking cái is, bản thân tôi vào trong if- cái trường hợp if you của really bạn, do believe they're incompetent, nếu như mà and, bạn but thật sự you're hỏi kind cái of điều like đó the là last gì và bạn person tin là that coi they're như là hanging nó on là không có cạnh to tranh, get support from, và what's the đó là Buddhist thing to do? kiểu người mà bạn And, có thể gặp gỡ và có được I cái sự think ủng it's hộ. that put yourself in their shoes, Nên là tôi nghĩ rằng cái việc mà and đặt bản thân bạn vào trong cái đôi giày do của your họ best to find a solution, và rồi Pungsumba, okay? So cố I'd gắng like everyone, tốt nhất để mà có được if cái you giải don't pháp take anything tốt nhất else home của Busumba. from this week, Nếu như mà bạn take không home the có idea of Pungsumba. làm bất cứ Pungsumba thứ gì means ở trong cái tuần third- này thì third option. hãy coi như là mang cái ý Okay, tưởng về there's cái what Prosuma they want. này. There's what you want. Đó là And cái điều then mà I họ would muốn, đó like là cái you điều mà to bạn muốn. get Vì vậy used to tôi muốn các thinking of bạn third options. And hãy again, suy that's, nghĩ về I cái think, lựa chọn thứ the ba. essence of Và lần innovation. nữa, Innovation in a company, đó chính là or cái in a bản chất project, của cái sự in a cải non-profit tiến organization. trong một cái công ty hay là I trong think một cái dự innovation án hay là trong một is cái mainly tổ chức with phi people. lợi nhuận. You know, it's Thì okay to cái sự innovate a process. cái Like sự đổi I mới, innovated cái sự X-rays sáng of tạo với con diamonds. người ở đây You can detect a Nó- fake diamond out of để mà 100,000 diamonds with đổi X-rays. mới sáng tạo một cái quy And no trình. one ever used it before for that. And Vâng. so that's a technical innovation. But I think most Ví dụ như là một cái innovations, sự sáng tạo are về cái between việc mà có people, thể tìm are ra in coi như là một your cái viên kim interactions cương with giả other trong people. 100.000 viên kim So I cương encourage với you cái tia X-quang. think of a Pungsumba. So Pungsumba means Vì vậy do I pretend to tôi support nghĩ them? như là hầu hết những cái Do I sự sáng pretend tạo to là Do I bởi vì pretend to espouse the opinion that they are not incompetent? mọi Or người do coi I như là express my real opinion? And then what you've done is you set yourself up for a dichotomy or two choices, yes or no. And I think a great leader and a great employee và tôi nghĩ là một cái great người follower lãnh has đạo to xuất learn sắc, to một cái người nhân viên xuất sắc, một Pungsumba. You một have cái to find người a solution which một makes cái both people người nhân happy. viên giỏi, một cái người And đi that's theo the giỏi great thì cần phải tìm ra một result cái of giải pháp, practicing và tonglen cái giải pháp đó and nó phải là cái giải Dzogchen pháp over mà a làm cho long cả period of time hai bên is- đều hạnh phúc, is the và nó gọi là realization Busumba. that a solution has to serve both people. Đó là cái giải And it's pháp mà similar cần to the phải phục vụ principle cho in cả hai negotiation, bên, in a và nó business tương tự negotiation. với lại là cái nguyên tắc trong cái việc đàm phán, The trong đàm perfect phán kinh doanh, negotiation và cái ends with both people cái getting sự more đàm than they phán thought hoàn they hảo wanted. đó là cả hai bên And nhận được coi như là nhiều hơn cái with điều other mà people họ muốn. Should result in Vì both vậy cái parties sự tương getting tác more happiness than đó they expected. nó cần phải tạo ra cái kết So, quả, đó là cả how you hai do bên that đều with phải your có boss, nhiều cái sự hạnh phúc hơn là họ That's up họ to you. mong By đợi. the way, it's not Nhân tiện thì Buddhism, nó không phải là Phật to never giáo. fire somebody. Trong I cái fired việc mà coi như là không bao giờ a sa lot of thải ai people. đó. The first Ờ, one was khi nào hard. Tôi The đã second one was sa thải rất là less nhiều hard. người. Cái người đầu tiên thì nó khó. But we Nhưng used cái to người clean thứ out the hai company thì nó ít every khó hơn. December.
because Christmas is 60% of the Nhưng diamond mà tôi business. đã từng có So như you build up the thành lập công ty workforce. mỗi tháng vào You mỗi tháng add 12. about an extra Bởi vì half, vào cái 50% extra people. Giáng sinh And thì then nó chỉ chiếm khoảng then 60% you have a purge cái in việc kinh doanh January, kim cương mà thôi. because there's nobody buys diamond rings in January. Bởi vì không có ai After mua Christmas. kim cương vào Nobody. cái tháng 1 sau So cái then lễ you Giáng just sinh clean cả. out the company. Vì vậy And nên là if bạn you cần don't, phải thanh lập the company công ty. fails. And Nếu mà gets, không thì công ty của bạn nó everybody's sẽ thất family bại. suffers. Và rồi cái So là I'm not saying không có ai it's cái như not là a có thể Buddhist thing to lose money and ruin a company. If there's someone who's acting up, Và vì vậy tôi or không có somebody's a đang problem, nói or là a cái như là boss một is cái người incompetent, Phật tử thì then cần phải it's not a Buddhist thing to keep an incompetent boss who's hurting everybody. You know, that's not a Buddhist practice. But a Buddhist practice would be to find them cái a job that's even more interesting for them. và cái việc thực hành Phật giáo where nó phải they là serve cái other people việc happily. mà coi See, như I là mean, mình cần like phải that. tìm một cái So việc that would be gì a đó Buddhist thậm chí là thú vị hơn cho họ. Nên mà họ Okay. có thể